Trong tập trước, chúng ta đã điểm qua 3 con vật đầu tiên: cá rồ, giun đất và dê muỗi. Trong tập này, các bạn sẽ được gặp những con vật đáng sợ hơn rất nhiều lần. Hàng ngàn con giòi bò lúc nhúc xung quanh mình và diễn kiến con vật đã tạo nên nỗi sợ kinh hoàng cho rất nhiều người nữa. Đây là cầu ông trời. Còn đây là cậu ông trời, con cóc. Hồi nhỏ các bạn có từng bị người lớn kêu là đừng có đụng vô con cóc tại nó dơ lắm, đụng vô là có chừng nổi mụn cóc được không? Đúng. Sự thật không phải vậy nha các bạn. Đụng vô nó không có làm các bạn bị nổi mụn cóc đâu, mà mụn cóc là do virus gây ra. Chỉ là tại mấy cái mụn nó nhìn sần sùi như da cóc nên mới được gọi là mụn cóc. Vậy thôi. Con cóc nó sống chỗ ẩm thấp, bùn đất vậy nhưng lại rất sạch sẽ nha các bạn. Trên da nó có cái chất kháng khuẩn tự nhiên giúp bảo vệ nó khỏi vi khuẩn, nấm bệnh, vi sinh vật rồi luôn á. Nhưng mà người ta dặn không chạm vô nó cũng đúng, không phải vì dơ là vì độc. Khi con cóc cảm thấy bị đe dọa, trên da nó có các tuyến có thể tiết ra chất độc thần kinh gọi là bufotoxin, có thể gây buồn nôn, tiêu chảy, gây ảo giác hoặc là suy tim nữa đó. Các bạn cầm nó cẩn thận xong rồi đi rửa tay thiệt sạch thì cũng không sao, nhưng mà tuyệt đối phải đảm bảo an toàn cho mắt, mũi, miệng. Nhưng mà tốt hơn hết vẫn là không nên làm phiền tụi nó, cho chắc ăn. Nói đi cũng phải nói lại, tuy có chất độc nhưng mà cũng chính những chất độc này đã đóng góp rất nhiều trong những nghiên cứu y học về thuốc kháng sinh, thuốc trợ tim đồ á. Với lại tụi này nó ăn muỗi, mối, sâu bọ, côn trùng nên có nó ngoài ruộng hơi bị tốt. Nó sẽ giúp một phần kiểm soát sâu bệnh, bảo vệ mùa màng đó các bạn. Con cóc nó ngồi trong ngóc, nó đưa cái lưng ra ngoài, nó ăn muỗi, làm sạch ruộng đồng vậy thôi chứ nó không có dơ hay là mụn cóc gì đâu. Nó mang tiếng ngoan còn hơn cả cá rồ ăn luôn á. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ bay thẳng đến Buôn Ma Thuột để ghi hình một con nghe thôi là thấy siêu ghê, siêu dơ và ngược về Đồng Nai để cho hàng ngàn con gián bò lên tay mình nữa nha. Mình đang ở trong một chuồng đầy ruồi. Đây là ruồi lính đen. Thường mọi người nghe thấy ruồi là thấy dơ rồi đúng không? Tại nó hay bu vô phân rồi đậu lên đồ ăn của mình. Nhưng hôm nay có thứ còn ghê hơn cả ruồi nữa, là con giòi. Đây là ấu trùng ruồi lính đen. Trứng ruồi sẽ nở ra mấy con giòi này nè các bạn. Có nhiều bạn nghĩ trời ơi vậy sạch sẽ chỗ nào đúng không? Thật ra cả ruồi với giòi này sạch sẽ hơn bạn nghĩ đó. Tại vì người ta nuôi nó trong một hệ thống chuồng trại khép kín, kiểm soát nguồn thức ăn nước uống từ lúc nó còn là trứng nở ra thành giòi, đóng kén thành ruồi trưởng thành luôn. Nên sao mà dơ được. Con ruồi lính đen này thì nó khác hoàn toàn so với cái con ruồi nhà. Khi mà nó hóa thành con ruồi bố mẹ thì nó không ăn nữa, mà nó chỉ có uống nước và nó giao phối, nó đẻ trứng, nó sinh ra cái con giòi này. Thì cái con giòi này thì mình nuôi tập trung như này, mình cho vào nó ăn cái gì thì nó sẽ ăn cái đấy và nó không có lây truyền mầm bệnh. Trời, nhưng mà nuôi chi thấy ghê vậy? Dĩ nhiên là không phải nuôi chơi rồi. Con này hiệu quả kinh tế hơi bị được đó nha. Về dinh dưỡng của con ấu trùng này thì hàm lượng đạm của nó có thể lên tới 25 đến 30%. Còn nếu như chúng ta sấy khô nghiền bột thì nó có thể lên tới 46 đến 55. Giòi của ruồi lính đen rất ham ăn và ăn rất nhiều nên cũng có thể được xem là một cỗ máy xử lý rác thải hữu cơ siêu cấp đó. 1 kg giòi có thể ăn cỡ 4 kg thức ăn mỗi ngày lận. Trong con ấu trùng này nó có một cái chất người ta gọi là oxit lauric ấy. Nó là một cái chất kháng viêm mà khi các loại vật nuôi ăn vào ấy, làm cái đường ruột của các loại vật nuôi ấy, nó kháng viêm mà nó tốt hơn. Từ đó nó giúp cho cái loại vật nuôi của chúng ta nó khỏe hơn, lông đẹp hơn, thịt ăn ngon hơn. Trong hệ thống khép kín này không có gì là thừa thải hết á. Giòi làm thức ăn chăn nuôi, phân giòi làm phân bón cho cây trồng, xác ruồi trưởng thành chết cũng có thể làm phân bón hoặc là thức ăn cho cá được. Đây là một dạng mô hình nông nghiệp tuần hoàn tuyệt vời nên được nhân rộng và phát triển nhiều hơn nữa. Và bây giờ chúng ta sẽ đối mặt với một trong những nỗi sợ nguyên thủy của con người, con gián. Ơi, coi nè mọi người ơi. Biết là gián thường nó rất dơ và hôi, mình cũng sợ lắm chứ các bạn. Nhưng mà gián mình có ở đây không phải là gián mọi người hay gặp nha. Khác với gián nhà, cái loại mà sống ở nơi trống rãnh, ẩm thấp, có mùi hôi á. Đặc biệt là cái lúc tụi nó cất cánh lên là mình xỉu á. Đêm qua đang chill, đèn vàng mờ soi, bỗng thấy một bóng đen lướt qua đời tôi. Tim như ngừng đập, hồn như rớt đôi. Chơi con gián nó đang nhìn tôi. Thì đây không phải là gián nhà nha các bạn. Đây là gián sạch. Gián sạch, hay đây mình có loại Dubia với Red Winner. Hầu như không có mùi, không bay được và cũng đang được nuôi trong một cái quy trình khép kín, sạch sẽ lắm. Cái hàm lượng dinh dưỡng của gián nó cao hơn rất nhiều so với các dòng khác. Bây giờ những trại chim lớn, rồi những cái trại cá thì nó cũng chuyển qua cho ăn gián rồi.
Dòng Red Runner này thì kích thước nó bé thôi, tuy nhiên hàm lượng dinh dưỡng của con này thì rất là cao, và đặc biệt đó là vỏ mỏng, mềm, nên các cái dòng thú cưng nó dễ tiêu hóa. Indivia nó thì nó màu nâu, nó khi mà nó qua sinh sản nó mới chuyển cái màu đen thôi. Những con đen nè. Đúng rồi, con Đây, đen những là con sinh nâu. sản. Trời ơi, Đó, em thấy nó đang đẻ trứng không? Trứng này. ai mà sợ dán là thấy mấy này thua luôn. Dòng này ăn rất là dễ, ra nói là gần như nó ăn tất cả mọi thứ luôn á, từ chuối, rồi thanh long, dưa hấu, dưa gang, rau củ quả các loại. Cái này nói là cỗ máy mà biến rác thành tiền hông hoa đúng không? Nó ăn chất thải hữu cơ không mà giá trị thì đang rất là cao. Trên thế giới này có 4.500 loài gián và tụi nó tồn tại từ thời khủng long lần đó mọi người. Và từ đó tới giờ hầu như cái hình dạng tụi nó rất ít thay đổi luôn. Điều này có nghĩa là đây gần như là cái hình dạng sinh tồn tối ưu của tụi nó rồi đó. Gián sạch này thì sinh tồn bình thường thôi, chứ mấy con quỷ gián nhà thì sống dai lắm luôn. Bạn lặt cái đầu nó đi một tuần nó vẫn sống được, không uống nước trong một tuần, nhịn ăn một tháng vẫn sống vô tư luôn. Cơ thể còn có thể chống lại những cái loại virus mầm bệnh mà những cái loài khác hầu như không chịu được. Một sinh vật siêu thích nghi thật sự, nhưng mà cũng không thể trách nó được, tại vì nó phải tiến hóa để thích nghi với môi trường công nghiệp, hóa chất, các thải độc hại của cuộc sống hiện đại đó mọi người. Không đăng ký kênh The Cock Show là tao đâu vô mặt mày đó. Không đăng ký kênh The Cock Show là tao đâu vô mặt mày đó. Và đó là top 6 con vật nghe tưởng dơ nhưng lại sạch sẽ cực kỳ. Mỗi sinh vật dù nhỏ dù lớn đều có vai trò cực kỳ quan trọng trong chuỗi thức ăn, duy trì cân bằng sinh thái của môi trường tự nhiên. Comment cho mình biết top những con vật nào bạn muốn mình làm tiếp nha.